Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Khi khổ đau không còn vô nghĩa. Tập 5. Vì sao người từng khổ rất dễ có lòng từ bi? Trong tập trước, khổ đau được nhìn như một lực va chạm mạnh vào bản ngã, khiến con người không còn bám chặt vào thân thể, danh tiếng hay tiền bạc như trước. Qua lời giảng của Đức Lama Zopa Rinpoche, người nghe thấy rõ rằng rất nhiều chuyển hóa sâu sắc chỉ xảy ra khi cái tôi bắt đầu rắn nứt. Từ sự tan rã đó, một phẩm chất đặc biệt dần hình thành trong tâm con người. Đó là lòng từ bi, thứ không thể học bằng lý thuyết, mà thường chỉ sinh ra từ trải nghiệm khổ đau thật sự. Có một điều rất dễ nhận ra trong đời sống, nhưng không phải ai cũng để ý. Những người chưa từng khổ sâu thường rất khó hiểu nỗi đau của người khác. Họ có thể nghe, có thể gật đầu, có thể khuyên nhủ, nhưng sự thấu hiểu thật sự thì rất mỏng. Ngược lại, có những người chỉ cần nghe một câu nói, nhìn một ánh mắt là đã hiểu người đối diện đang ở trong trạng thái gì. Không phải vì họ thông minh hơn, mà vì họ đã từng đi qua những nỗi đau rất giống như thế. Trong bài giảng của mình, Đức Lama Zopa Rinpoche, bậc đại hành gia Phật Pháp Tây Tạng, bậc thầy tâm linh được tôn kính với danh hiệu Rinpoche, nghĩa là bảo châu quý báu, đã nhiều lần nhấn mạnh rằng khổ đau, nếu được đi qua bằng tỉnh thức, có thể mở ra một phẩm chất rất quý trọng tâm con người. Lòng từ bi. Ngài từng nói, chính khổ đau giúp chúng ta hiểu người khác sâu hơn. Theo Phật Pháp, từ bi không phải là cảm xúc thương hại. Từ bi không phải là đứng ở vị trí cao hơn để nhìn xuống nỗi khổ của người khác. Từ bi là khả năng cam được nỗi đau của người kia như thế, nó có thể xảy ra với chính mình. Và khả năng ấy rất hiếm khi sinh ra từ những cuộc đời quá êm đềm. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng, khi con người chưa từng trải qua khổ sâu, họ thường tin rằng ai khổ là do yếu đuối, do lựa chọn sai, hoặc do không đủ cố gắng. Những phán xét ấy không phải vì họ ác, mà vì họ chưa từng chạm vào giới hạn của chính mình. Chỉ khi khổ đau xuất hiện, làm sụp đổ những niềm tin cũ, con người mới bắt đầu hiểu rằng không phải lúc nào cũng có thể kiểm soát được mọi thứ. Có những người, trước khi khổ đến, rất hay khuyên người khác phải mạnh mẽ, phải tích cực, phải vượt lên. Nhưng khi chính họ rơi vào hoàn cảnh tương tự, họ mới nhận ra rằng có những nỗi đau không thể giải quyết chỉ bằng ý chí. Chính khoảnh khắc đó, sự khiêm nhường trong tâm bắt đầu xuất hiện. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng khổ đau làm mềm cái tôi, và khi cái tôi mềm lại, tâm mới có chỗ cho người khác bước vào. Khi còn bám chặt vào bản thân, con người rất dễ nhìn mọi thứ qua lăng kính của tệ tội. Tôi đúng, tôi khổ hơn, tôi quan trọng hơn. Nhưng khi khổ đau đã làm tan rã những lớp bám chấp ấy, con người bắt đầu thấy rằng nỗi đau của mình không hề đặc biệt. Ngoài kia, còn vô số người cũng đang chịu những khổ đau rất giống. Từ đó, sự đồng cảm không còn là cố gắng, mà trở thành phản xạ tự nhiên. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, khi một người đã thật sự nếm trải khổ đau, họ sẽ rất cẩn trọng trước khi làm tổn thương người khác. Bởi vì họ biết cảm giác bị tổn thương là như thế nào. Có những người sau khi trải qua biến cố lớn, trở nên trầm lặng hơn, ít phán xét hơn, ít áp đặt suy nghĩ của mình lên người khác hơn. Không phải vì họ thờ ơ, mà vì họ đã học được cách lắng nghe. Trong Phật Pháp, lòng từ bi không tách rời trí tuệ. Từ bi không phải là để chìm vào nỗi khổ của người khác, mà là khả năng ở bên nỗi khổ ấy mà không hoảng loạn. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng, khi con người hiểu được bản chất của khổ đau, họ không còn sợ khổ như trước, và khi không còn sợ, họ mới đủ vững để ở cạnh người đang đau. Có những người chưa từng khổ sâu, khi nhìn thấy người khác đau, họ vội quay đi, vì nỗi đau ấy làm họ bất an. Nhưng người đã từng khổ,
lại có thể ngồi xuống, ở lại, và không cần nói quá nhiều. Chỉ cần sự hiện diện ấy thôi đã là một dạng từ bi rất lớn. Lama Zopa Rinpoche cũng nhấn mạnh rằng khổ đau không tự động tạo ra từ bi. Nếu khổ đau được đi qua bằng oán trách, bằng cay đắng, thì nó có thể tạo ra sự khép kín. Nhưng nếu khổ đau được nhìn bằng hiểu biết, bằng tỉnh thức, thì nó mở ra trái tim. Chính vì vậy, người từng khổ rất sâu, khi gặp Phật Pháp, thường tiếp nhận rất nhanh, không phải vì họ giỏi hơn, mà vì họ đã thấy quá rõ giới hạn của cái tôi. Khổ đau trong trường hợp này không còn chỉ là mất mát, mà trở thành một người thầy thầm lặng, một người thầy không dùng lời, nhưng dạy con người cách thương nhau. Ở phần tiếp theo, câu chuyện sẽ đi đến trang cuối của series. Làm thế nào để không tìm khổ, nhưng cũng không lãng phí khổ? Làm thế nào để sống cùng khổ đau, mà không bị nó nuốt chửng? Đó là nơi mà khổ đau, thay vì kéo con người xuống, lại trở thành con đường dẫn đến sự tỉnh thức. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.